Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cùng thính đại đức tận tình, vì đức pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Khinh chuyên diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, tất chứa vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedoye Alahadi Samyang Samputosye. Namo Tát Đắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million eons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wo de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Left Home People, and all good knowing advisors, Amitofo. Chư Phật菩萨, Sư Phụ Sang Rần, ở vị Chu Cha Rần, ở vị San Chư Sư, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Hiền Hóa, quý thầy cô và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Hello everyone, today is the 28th of May 2017. We are in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We are currently on slide 387, really? Oh, yeah, okay. 387 it is. Not much longer, 20 more slides. Okay, I don't know about you, but I'm a little bit stuffed. Không biết cái vì sao, thầy hơi no một tí. Just for those of you who are not here, we just had a Taco Sunday. Chúng ta mới có ăn taco cái này, and truly, it's outstanding. It's very, very good vegetarian taco. Ngon vậy sao? Ngon, nhất là đồ ăn chay. I never could find any vegetarian taco this good anywhere. Chưa gì kiếm chỗ nào đồ ăn ngoài tiệm mà nó ngon như vậy. All right, so I know, as usual, after a heavy lunch like this, you're gonna, doze off for the first hour. Như thường lệ, thầy biết cái vị sẽ ngủ giờ trước. So I would just wake you up in an hour, and then we talk. We go into the serious talk. Okay. Thường lệ chắc để cái vị ngủ nghỉ một tí, xong rồi giờ sau thầy thức cái vậy rồi mình bắt đầu nói chuyện quan trọng. Okay, so it is that the Buddha says that we living beings, humans, are upside down. Đức Phật nói rằng con người chúng ta đó là điên đảo. Okay, it's upside down. It's because for ordinary people to be upside down,
It's because they are from four aspects. Cái người phàm phu đó mà điên đảo đó, là tại vì có 4 cái khía cạnh mà mình có thể gọi họ là điên đảo được. This is you have any of these things, then you're considered to have upside down thinking. Tại vì cái vị mà có một trong 4 bất cứ trong một trong 4 cái điên đảo này thì cái vị gọi là điên đảo. Number one, you don't realize that body impure and yet you look at it as pure. Cái vị nghĩ là cái thân này là nó tịnh, nó thanh tịnh, thiệt ra nó là bất tịnh. Okay, that's why. What does it mean? It means that we are very attached to our body. Có nghĩa là chúng ta rất là chấp trước vào cái thân này. Okay, my disciple is not here, but one of my disciples makes a living on selling cosmetics because people are so attached to their bodies. Thank you. Chẳng như một đệ tử của thầy làm cái nghề là buôn bán làm kem phấn này nọ, chỉ chứng minh cho quý vị biết thấy là vì cái điên đạo đó mà người ta có thể làm thương mại một cách thành công. And some would also buy all sorts of creams to have a tan, chemical tan, or lightening of their skins. Con người thì mua kem để sức cho nó có vẻ giống như được thấm nắng, hoặc là cái da nó trắng, nó đẹp, nó mịn hơn. Okay, so it's all due to the fact that we are it manifests this as we are so attached to our body. Cái này là một cái điên đạo này nó thể hiện ra bằng cách là chúng ta rất là nuông chiều cưng cái thân của mình. Any problems? Okay. And number two, they don't realize that especially the joy, the feelings of joy is actually suffering. Chúng ta điên đạo tại vì những cái cảm giác thoải mái, cảm giác sung sướng đó, mà chúng ta thích lắm đó, thiệt ra cái đó là khổ chứ không phải là hạnh phúc. Ordinary people seek pleasant feelings. Cái người phàm phu đó tìm những cảm giác thoải mái, cảm giác sung sướng. What is it? For example, eating good tacos is a form of suffering. Chẳng như ăn mà taco nó ngon quá là một cái loại khổ. That's why we only do it occasionally, not every weekend. Bởi chúng tôi biết như vậy, thành chúng tôi thỉnh thoảng mới ăn taco, chứ không phải ăn mỗi tuần. Alright? We agree, right? The other Sundays we eat all the things there. Yes. Master, maybe people will ask to have that kind of suffering every day. Maybe for sư cô hiền nhẫn nói rằng có những người không có màng nếu như mà chịu cái khổ sở đó mỗi ngày. She says my brilliant nun here is convinced that a lot of people would not mind having this kind of suffering every day. Okay, be it as it may, but that is actually suffering right there. Cái đó là tìm cái khổ mỗi ngày, seeking suffering every day. All right. Any problems? Any comments? Ai có cái ý kiến thắc mắc gì khác không? We eat more than we should. Cô bác sĩ có nói là chúng ta ăn nhiều hơn chúng ta nên. Actually, it's just the American culture. I went to Europe. I noticed that Europeans are a lot thinner than we are. Thực ra là cái này là tại cái xứ Mỹ nữa thôi, chứ còn thầy qua bên Âu Châu đó, người Âu Châu nó thon lắm. They're thinner. I keep on telling my disciples, tôi nói mấy đệ tử thầy đó. I went, especially in Paris, we have a lot of these bistros. Quý vị biết không? Bên Ballet đó, nó có mấy cái tiệm ăn mà người ta ngồi trước cái ghế trước tiệm đó,
So these bistros, they have these tables and chairs in front of the restaurant. They usually occupied. Usually a lot of people there. And so they face the street. Thành họ ngồi đó thì họ người ta đi lái xe ngang qua hoặc người ta đi bộ qua. That's what they do. Cô còn Ngân biết không? Những cái người ta ngồi cái tiệm ăn, ta ngồi trước cửa tiệm ăn bên ba lê đó là đông dễ sợ. You find these bistros everywhere. Đi đâu cũng có hết đó. And they usually have a lot of people. Thường có nhiều người đó. Okay? And so no matter which time of the day, giờ nào cũng có người ngồi trước đó hết. Okay? And so I was curious. Thầy tò mò, thầy qua thử, what is it they eating? Hỏi họ làm gì đó. And I noticed one thing. It's really an eye opener. Ai cũng nhắm mắt hết. I don't mean to use the word eye opener. Cái mà thầy cái mà thầy khám phá ra. In fact, they sit there in the bistros, drinking. They're not eating. Họ bên kia đó, họ ngồi họ uống, chứ họ không có ăn. We Americans, we eat more than we drink. Vậy nên mình ăn, bên kia họ ngồi họ uống. And they even drink like mineral water and stuff like that. Hoặc uống bia, uống nước lạnh, chứ không có ăn như mình đâu. So the table is empty except for a bottle and a glass or something. Tại cái bàn ăn nó trống, chỉ có thấy cái chai nước hoặc cái ly rượu thôi. That's a difference. So you're right because we eat too much. Okay? Bây giờ mình ăn nhiều lắm. Why is that? Tại sao như vậy? Why is that? Do you know? Why is it we eat so much? Because we are greedy. Because we greedy. She says we're greedy. Oh, you are no fun. Too serious. Yeah. Yes, sir. Why? We're thinking too much. Suy nghĩ nhiều quá. Anyone? What do you think? Tại sao mình ăn nhiều như vậy? Why is that? Does anyone know? We have so much food. Yes, Vicky. Well, I remember at one time, Master, years and years ago, maybe 20 years ago, the portions that you would get in a restaurant was much smaller. Right. And then all of a sudden, the plates got so big, and they give you 1.5 or 2 times more than you normally would eat. Right. And so it started training everyone to eat so much more. Sort of. Càng ngày ăn nó càng nhiều. What else? What do you think? Why is it we eat so much here? Has anyone figured out? If you in the medical field you don't even know that, you're going to be, you can't help your patients. Quý vị mà trong cái nghề y khoa mà không biết chuyện này, quý vị cũng giúp được cái bệnh nhân quý vị đâu. Why is that? She says it's because we humans are always hungry. Có phải tại khi nào mình cũng đói không? Not quite. I don't think we eat when we're hungry. We even eat when we're full. Sự thật mình no mình vẫn ăn như thế, right? I mean, look at the tacos. How many tacos did you have today? Bữa nay bây giờ ăn bao nhiêu cái taco? Who has 4? I 4 cái. You see 4. You see 4. Who has 5? Who has 7? See, she has 7. Look at that. We eat for pleasure and we suffer after that. We eat for pleasure and we suffer. Mình ăn để mình tìm cái vui. Really? It's not true. It's not true. It's not true. I don't think we eat for pleasure. Con stress hồi xưa bà nội con đã nói với tụi con là đừng có ăn nóng mà nó giống cái ruột rồi. If you eat too much, your stomach gets bigger. Yes. Put in more to fill it up. Yeah. What is it? I know that in Europe people work less than here. They have more vacation. Here, more stress. Now we're getting close. He says that, did you hear that? He's from Germany, right? Germany. I don't pronounce Germany properly. So he's from Germany. And he says in Europe, they don't work as much as we do. Bên Âu Châu, họ không làm việc nhiều như mình. We are all overworked in the US. Xứ Mỹ, ai cũng làm việc quá sức. Yes or no? I can speak for myself.
He's not supposed to laugh. We all are working so hard here in the US, much more so than Europe. Bên Âu Châu không làm việc nhiều như mình. For example, we have a 40-hour work week. Bên này mình làm 40 tiếng một tuần. Okay? Bên Tây là 35. It's about 35 or less than 35 in France. Okay? Yes, Sean. Kim? Yes. One of the examples is like we have so many 24-hour open stores. Yes. We just have this custom of everything is open constantly. There's no break. Availability, yes. And we have shifts. We have 2-3 shifts and so on. Okay, it's not uncommon for the average worker to put in more than 40 hours a week, I believe. Ở cái xứ này thường ai cũng làm việc, người ta nói 40 tiếng, thiệt ra là làm nhiều hơn nhiều. Professionally, I'm told that you put in 50 hours as a norm in order to survive at your job. Sự thật bây giờ xứ Mỹ này quý vị làm việc là 50 tiếng một tuần chứ không phải là 40 tiếng đâu. If you want to have a good career path, you need to put in 50 hours, not 40 hours. Sự thật bên này quý vị muốn có một cái nghề nó đàng ngon lành phải làm việc ít nhất 50 tiếng. Trừ ra cô Kim Điền cô làm cho chính phủ, except for people who like Kim Điền who used to work for the government, 20 hours. Ask Lynn right here. How many hours you work? Less than 40. Absolutely. Okay? Real time, not. Okay? So we are overworked here. That's why we stressed out. Bên này chúng ta làm việc nhiều quá thành bị căng thẳng tinh thần. Thì cái căng thẳng tinh thần đó thành ra mình phải cần ăn để mình bớt nó giải cái căng thẳng tinh thần. So what happens is that when people are stressed out, the first and the easiest way to relieve stress is to eat. Agree, disagree? Okay, that's why we eat so much here in this country. Rồi mình ăn ở đây nhiều quá. And then of course you also said the food is so cheap. Thứ nhì là đồ ăn này nó rẻ. Compared to the food prices in Europe, actually here the groceries are cheaper than in Europe. Nhất là mấy cái đồ ăn mình mua trong cái tiệm ra nó rẻ hơn bên Âu Châu nhiều. It's much cheaper. The food in restaurant over there is cheaper than a restaurant here, but the food in the supermarket is cheaper here. Ăn mua mấy cái đồ ăn, thức ăn ở trong siêu thị nó rẻ, đây nó quá rẻ, so cheap here. Okay, anyone translating into Chinese? Có ai dịch ra tiếng Tàu? Okay, you're all taking breaks. Yes. Sometimes we eat because we are anxious, but most of the time we just eat unconsciously. Like we eat when we are typing or working on the computer. Because, Or something. So right. Eat even without thinking, eat and do something else. Actually, that's another reason. First of all, you know, the fact of the matter is that food is cheap. That's why we can afford to eat. Everyone can eat. Okay. Thứ nhất là ở đây cái đồ ăn nó rẻ tiền, mình mua được. Okay. And number two is that there's more involved in that. Actually, you may feel it's conspiracy theory, but actually, the food companies train us to munch all the time. Since college, since high school, since in early school days, we train to munch. Watch TV and gulp down these huge a lot of sodas. So actually it's a food company who actually put more sugar into our food. That's why the sugar is one of the most addictive things in our diet. Chứ thật á, ở đây á, mình ăn nhiều đường vậy.
Okay, we consume too much sugar. Ăn đầy đường, ăn nhiều quá, and that's very addictive. Sugar is one of the most addictive things in our diet. Cái đường là cái mà nó nghiền dễ sợ. Okay, so that's why we eat more and we eat more sugar, we eat more fats here. Whereas over there, they don't have the same kind of problems we do. Thành xứ Mỹ nó khác, bên Âu Châu nó khác. Okay, but ultimately, this is something that I hope the medical profession will pay attention to. Is number 2 here. We're seeking these pleasant feelings. Actually, is to compensate for the stress we experience in our lives. Sự thật cái xứ này đó, mình ăn nhiều tại vì mình căng thẳng tinh thần quá đi, mình cần ăn, mình mới chịu đựng nổi. This is how our form of relief. Without the food, we cannot survive, we cannot function. Okay, that's what's the sad part about it. Okay, ở đây nó khổ như vậy đó, mình căng thẳng quá này. I'm talking not only for you but for your children and grandchildren. They have that problem. Cái tương lai con cháu mình nó như vậy đó. Okay. Any questions? Okay. So we need to be aware that this tendency to seek pleasant feelings is actually the form of confusion. Thành cái quan trọng is form of upside downness. Cái này nhắc lại quý vị biết, mình cái bản tính mình ai cũng cầu cái thoải mái. Okay, and that's why in America it's much harder to teach you traditional chant. Ở bên Mỹ này dạy thiền cái việc mà biểu xếp bằng nó khó như sợ. When we teach you to cross your legs, you know that we are probably the only temple left that stresses full lotus. Quý vị biết, bởi vậy cái chùa mình là chùa nhiếp còn lại, mình thầy biết á, là mình nhấn mạnh là cái kiết già. Because no one likes the pain from a full lotus. Tại không ai thích ngồi kiết già hết. And they run away. That shows you how attached they are. Là cái xứ Mỹ này nó chấp trước như vậy đó. Okay? The better off financially we are, quý vị càng có tiền bạc nhiều hơn, càng thoải mái về tiền tài nhiều hơn, quý vị càng sợ cái khó chịu, sợ cái đau hơn. Then the more well off you are, the less you are willing to endure the discomfort, the more afraid you are to face the discomfort. Okay? Any questions? Ai thắc mắc cái chuyện này không? Okay? So recognize that as a form of confusion. If tập phải nhìn như vậy, if anything at all is not flattering, but the fact that we are so attached to good feelings, comfort, that is a form of confusion. Quý vị phải nhớ như vậy đó. Những cái chấp trước thầm kín chúng ta mà muốn cái thoải mái, muốn cái sung sướng đó, thì ra là một cái loại mê muội. Questions or comments? Ai có muốn nói gì không? No? Okay, number 3. The mind is impermanent, but you think it's permanent. What does it mean? Cái nói là cái tâm mình nó nghĩ nó là thường trực. What does it mean? What is a mind that's permanent? Cái tâm mà thường trực nghĩa là sao? What is a mind? What is a mind that's permanent? Cái tâm nó thường trực nghĩa là sao thưa quý vị? What is a permanent mind? Cái tâm thường trực là tâm gì? What does it mean when it says the mind is permanent? Nghĩa cái tâm nó thường trực nghĩa là sao?
Tâm không đứng một chỗ. The mind doesn't stay in one place. What does it mean? Tâm không đứng chỗ nghĩa là sao? Lúc nào cũng suy nghĩ, always thinking. What does it mean? You guys keep on beating around the bush. Cái việc nó quanh nó co hoài. Can't we just talk turkey instead of use these flowery words? Cái việc nó quanh nó co nói là văn chương hoa hòe hoài. I need something that I can understand. I can explain to the kids back there. To 10-year-old. Thầy muốn có một cái danh từ gì mình nói chuyện với nhau mà con nít nó hiểu được. Even a 10-year-old can understand. So stop it. Please stop using these fancy words. What does it mean the mind's permanent? You say the mind can stop thinking. What is it? Tâm thường trực nghĩa là sao? Tâm suy nghĩ là sao? Nó ngừng không được nghĩa là sao? What does it mean? Anyone? Yes. The thinking mind, yes. But why is it impermanent? See, you always use these Buddhist concepts. You have no connection to what it means to our own life. What does it mean to us? What does it mean the mind is impermanent, the mind is permanent? Mình nghe cái kinh, nghe giảng kinh phải hiểu là nó áp dụng cái cuộc đời mình ở chỗ nào. How does it apply to our lives? The Buddha says the mind is permanent. It's only at the flowery or theoretical level. But what it has some practical applications. Mỗi cái lời giảng kinh như vậy đó, những cái chữ danh từ Phật học đó, nó có cái ý nghĩa của họ, nhưng thiệt ra nó có một cái áp dụng trong cuộc đời chúng ta. The mind's always changing. That's correct. What does it mean? That the mind's always changing. Tâm khi nào nó cũng thay đổi. Nghĩa là sao hả? There's nothing permanent in the mind. Nghĩa là trong tâm có gì có thường trực. What does it mean? What does it mean to you as a person? If you say that his mind is permanent, cái ông này, cái tâm này là tâm không thường trực. What does it mean to us? What does it mean that her mind is impermanent? What does it mean that her mind is impermanent? Nghĩa là sao? What does it mean? Nói cái tâm người này là tâm không thường trực, nghĩa là cái gì? What does it mean to us? What's the point in telling me that? Huh? He says, if you're angry, if she's angry at her husband, eventually she will stop being angry. That's what he says. Yes, yes, Shana. You can drop it, it's not always there. It's always theories. Anyone else? Master, is that because when someone dies, the mind is going to go again to be somebody other? She says that she's clearly depressed. She says when she dies, her mind will go somewhere else. Cái người nào rõ ràng là chán đời rồi. Khi mà nói tôi mà chết, cái tâm tôi nó bỏ tôi nó đi chỗ khác. That's impermanent to her. Okay, I buy that. Okay, that's correct. Yes, Sarah. Go on. What does it mean? It's impermanent. What does it mean to us? She says, does it mean that we always changing in according to our environment? Yes. Keep taking notes. Huh? He says he lacks samadhi power. You guys are boring. Come on. I mean, the Buddha spent so much time explaining to us, and no one, I don't get it. Why is it no Chinese ever asked the monk? He says, what does it mean? My mind's impermanent. My mother's mind is impermanent. My husband's mind is impermanent. Tại sao quý vị nghe giảng kinh mà người ta nói, Đức Phật nhìn ông thầy nói là cái tâm là nó không thường trực, thì phải hỏi ngay lập tức chứ.
Vậy có nghĩa là cái tâm của chồng con nó không thường trực, nghĩa là sao? Tâm của vợ con không thường trực nghĩa là sao? Tâm của bồ con không thường trực nghĩa là sao? What does it mean? Come on. So what does it mean? Oh, wishy-washy. Yes. Anyone else? Yes. It seems like we are confused between the mind and the soul. You confused between the mind and soul. Nice try. Okay. Trật lắc. Nói là yes. Don't trust your mind. Okay. Yeah. You quoting the scriptures. You're not telling me anything that I want to know that I can use in my life. Okay? When he says this, he says it has practical applications for you. It's not simply flowery words. Những cái chữ này nó có cái ý nghĩa, nó có cái tác dụng trong cuộc đời chúng ta, chứ không phải nói để mà nghe. You see, what happens is all of you go, the typical Buddhists go to the lectures, oh wow, today I learned so much. And then they have no idea how these things apply to them. Yes? When you're depressed, don't kill yourself. Okay, that's good. Okay. Anything else? Or when you die, your mind will leave you. Yes, what else? We're never satisfied, we're always looking for the next thing. Getting closer. We're not satisfied, always looking for the next thing. Yes, ma'am. Don't get attached to it. Don't get attached to it. What do you mean don't get attached to it? Okay? Your husband will divorce you when you talk like that. Okay? It means that the bottom line is that your mind changes constantly. Therefore, okay, you have to expect it to flip. Cái âm mình nó đổi hoài à. It flips constantly. Today she loves me, next day she hates me. Okay? And that's misery. Okay? Nghe vì thấy không? Là cái tâm mình nó luôn nó thay đổi. And you know the funny thing, impermanent, the fact, the word impermanent means, quý vị biết cái chữ nó không thường trực nghĩa là sao? It's so unpredictable. Mà không thể nào lường nó được. Nó thay đổi mà lường nó không được. Cái tâm mình nó luôn nó thay đổi. Nì de xin, sự常常的改变的. Okay? Unpredictable. How do you say unpredictable in Chinese? Okay? That's the nature of our mind. It changes constantly and there's no rhyme or reason. Cái tâm mình nó đổi hoài mà. Nó không cần lý do, nó đổi thôi. It's just for the heck of it, it changes. That's what it means by impermanent. Cái tâm mình nó như vậy thưa quý vị. Không thường trực, cái nghĩa là như vậy đó. Okay? Ngày này nó thương mình, ngày hôm sau nó thù mình, nó ghét mình. Okay? Ngày này nó là tôi tin thầy dễ sợ, ngày hôm sau nó thầy là thầy sư hổ mang. Okay? That's the nature of our mind. Cái tâm chúng ta như vậy đó. Nghĩa là depressing. That's why you know, nó left, nghe nó bỏ đi ngay lập tức. See? And yet, we believe that, for example, someone says that we hold people to we think that people don't change. Mà mình nghĩ là người ta thay đổi. People's mind change all the time. Cái tâm người ta thay đổi hoài à. Yes. She says maybe left-form people the mind can be permanent and lay people is impermanent. I say no such thing. Left-form people's mind are even more impermanent. Cái tâm của người xuất gia nó còn không thường trực hơn là người tại gia nữa. It's much more impermanent. Sự thật là như vậy đó. She asked why.
Tại sao người xuất gia nó còn không thường trực hơn người tại gia? Because left form people are traitors. Mấy cái người xuất gia nó phản thầy. Bản tính nó như vậy. The nature of our mind is that when we can take it, we flip. That's why you cannot count on them. Cái người ta khi mà tới cái bị áp bức rồi là bỏ cuộc, là đổi ngay lập tức, đổi mặt ngay lập tức. Very rare you find, rất ít người mà tới gặp cái lúc mà khó khăn mà không thay đổi. Cái lòng sắt đá là rất là hiếm. Very few people in the world would not flip. Very few. Mấy cái người đó rất là hiếm có, rất là khó mà kiếm. Very, very, very difficult. Okay? That's the nature of the mind. Cái tâm chúng ta như vậy đó. Look at the prime example, President Trump. He flips faster than you can play coins. Why is that? Why do we say that the mind is impermanent and flips constantly? Tại sao mình nói là cái tâm mình nó bất thường, nó vô thường và nó cứ đổi hoài? Are you translating? Someone translating for Ruching? She doesn't come here that often. We need to help her feel it's worth her while to come here.怎么样？我觉得出家人的圣人，我们普通人的圣人，都是用那个心思来想的时候，那我们的整个变来变去，就是我们的心思，整天会变的，谁都会变。对啊。多现在变少都会变。可尤其是出家的人的心是特别的会没有。特别就是会here's what happened. Okay, why do I say left form people are even more impermanent than lay people? It's because one of the major reasons why we change our mind is because một cái lý do mà tại vì cái thầy nói người xuất gia mà cái tâm nó còn bất thường hơn người tại gia là tại vì khi cái lý do chính mà chúng ta thay đổi, cái tâm thay đổi tại sao? Why is that? When your ego feels threatened, it will change, it will flip. Một khi mà cái bản ngã quý vị đó, mà nó cảm thấy nó bị đe dọa một cái là quý vị lật mặt ngay lập tức. Yes or no? As soon as your ego feels threatened, you lie through your teeth. Một khi mà bản ngã cái gì mà nó cảm thấy nó bị đe dọa một cái là quý vị cái gì cũng sẵn sàng làm ấy, còn chị cũng sẵn nói láo, muốn giết người hay là bỏ chạy hay là mà thả bom nguyên tử, doesn't matter. You will do anything, whatever it takes to save your ego. That's the nature of the ego. Cái bản ngã cái vị nó dễ sợ như vậy đó. Tới lúc đó là sẵn sàng cái gì nó cũng bỏ hết. You abandon your mother, your father, your husband, lúc đó là bỏ cha, bỏ mẹ, bỏ gì hết. Okay? That's the nature of the ego. Cái bản ngã mình là như vậy đó. And that's why, our fearless president, he has a huge ego. That's why he flip-flops. Every time his ego is threatened, he flip-flops. And he doesn't even realize it. Những cái người mà bản ngã lớn đó, nó cứ đổi mặt hoài à. Quý vị để ý cho quan. Pay attention to that. The people who are egotistical, they flip like crazy. Quý vị để ý lại cho coi, quan sát những cái người mà bản ngã nó lớn đó. Ok? Là nó chuyên muốn nó đổi mặt hoài à. Chịu thôi. That's the nature of the ego. Yes. So, Master, if people in positions of power, whoever they may be, if they were ever attracted to meditation, like any kind actually, start anywhere, that would help them, wouldn't it? It would help because it reduces the insecurity of the ego. Meditation reduces your insecurity.
Cái thiền nó giúp quý vị bớt cái tự ti mặc cảm. Okay? You don't feel threatened. Quý vị, you don't feel threatened because you become stronger. Quý vị khi mà thiền đó là quý vị có sức hơn, thành nó ít cảm thấy bị đe dọa. What happens is when your samadhi power increases, you don't feel as threatened. Okay? Because you're stronger. That's why. Okay? So you notice that. You cannot blame people. Quý vị không trách người ta được. Because all our egos like that. Tất cả những cái bản ngã đều như vậy hết. If it feels threatened, it will lie, it will kill, do whatever it takes to survive. Cái bản ngã mình nó hay chỗ đó. This is one of the interesting characteristics of the ego. And you need to know that for you in order to squash it. Thành quý vị phải hiểu cái chuyện này, quý vị mới giết thành bản ngã được. You cannot say, oh no, I'm a loyal, I will die for you. Đừng nghe ta nói mà tôi là người rất là trung thành, tôi sẵn sàng bỏ sinh mạng tôi cho ông. Không có, don't believe that. It's when the ego is threatened, it will do anything to survive. Cái bản ngã thường khi mà nó bị đe dọa, nó sẵn sàng, nó làm bất cứ cái gì để mà nó sinh tồn. And that's why the samurais are one of those rare cases where they train themselves so that they are not afraid of death. Tại bên chiến sĩ Nhật đó, người ta kiếm sĩ Nhật, người ta không sợ chết, người ta tập như vậy, ta tập cái bản ngã tới cái độ nó sẵn sàng nó chết. Okay? So far so good? That's the way it is. And until you recognize that, you're gonna break it. Mà quý vị không thấy được cái này, quý vị dẹp bản ngã không được đâu. You keep on saying, no, I'm a nice, how can you talk to me like that? I've been loyal to you all these years. Nói sao thầy nói con, thầy nhìn mặt con nói những câu thế mà con nghẹn ngào, con thấy buồn dễ sợ lắm. Con theo thầy đã 9 năm trời rồi. Tại thầy con cảm thấy chưa đe dọa thôi. Khi mà con thấy đe dọa một cái là con bỏ con chạy ngay lập tức. That's the nature of the ego. Bản ngã mình nó như vậy. Yes. So does that mean that the more virtue we have, the less ego we have? The more virtues you have, the less ego we have. It's not a less ego. It's more subdued. Okay. Bởi vì có cái đức, cần cái đức. So you need to build on the virtue as part of your ego suppression. Nên là muốn diệt cái bản ngã phải có cái đạo đức mới diệt nó thôi. Okay, any question? Yes. How do you face the ego? Làm sao mình you mean how do you eliminate ego, right? Làm sao mà diệt cái bản ngã mình? The ego can be suppressed by a Buddhist approach. Có Phật giáo mà mới diệt được bản ngã thôi. No one else knows how to do it. Không ai biết cái cách đó. Only the Buddhists know how to do it. Bên Phật giáo mình có cái phương pháp để mình diệt nó. Okay, you can do that by, let's say, following the Hinayana bên nguyên thủy. Like we have a Thai monk who shared, he went to the to the cave and stayed there for 7 years. Bên hàng như bên ông thầy Thái Lan tới, ông sư Thái Lan tới, ông chia sẻ cùng chúng ta đó, nói là tôi vào cái hầm, tôi ở 7 năm trời. So during those 7 years, he goes through his teacher guided him how to suppress his ego for 7 years. Thành ra cái ông sư Thái Lan được ông sư phụ, ông dẫn vào cái hầm ở 7 năm trời, ông hướng dẫn làm sao mà kềm cái bản ngã mình. So he got the ego to the point where it is ready for the next phase. Okay, rồi sau đó, and then he needed 3 more years. Sau đó thêm 3 năm nữa mới dẹp nó bắt được. Then you can suppress the ego after 3 more years. So the first phase is that it brings ego to that level, and then
the next 3 years is designed towards crushing it. Okay? Thành có nghĩa là cái phương pháp họ là 7 năm đầu là họ đem bản ngã tới một cái trình độ họ có thể bỏ thêm 3 năm để họ chặt cái bản ngã nó được, giết bản ngã nó được, bóp mũi nó chết. So it's proof right there that they have the methodology to do it. Each person is different. Sự thật nói ra là mỗi người nó mỗi khác. There's no one solution for everyone. Không phải ai cũng giống nhau hết. Just like when you're sick, you know, each person uses a different medicine. Mỗi những cái chữa bệnh như vậy, mỗi người phải chữa cách khác nhau. So each person is entirely different. There's no one fit all solution for that. Thành không thể nào có một cái phương pháp mà nó áp dụng cho tất cả mọi người. Okay? Because each of your ego has certain weakness. Tại mỗi cái bản ngã quý vị nó có cái nhược điểm của nó. Each one of your ego has a different weakness. For example, some people like red, some people like gray. Chẳng có người thích mặc áo đỏ, người thích mặc áo vàng. Okay? So you need to be flexible enough to adjust to it. And that's how you suppress it. Mình phải nhìn cái nhược điểm của cái bản ngã để mà bóp mũi nó được. If you recognize your ego, where its flaws are, that's when you can strangle your ego to death. That's what it takes. Okay? Phương pháp là như vậy đó, là mình phải nhìn cái nhược điểm của từng mỗi cái bản ngã khác nhau để mình bóp mũi nó. Yes. Yes. It's a manifestation of the ego. Cái tâm phân biệt, the discriminating mind is a manifestation of your ego. Cái tâm phân biệt là một cái biểu hiện của cái bản ngã của quý vị. Okay? But in fact, the way that they went about destroying the ego like that in 10 years is too slow. Một cái ngược lại, nếu quý vị nhìn bên họ mà dùng 10 năm họ mới bắt chẹt được cái bản ngã để mà diệt bản ngã thì nó quá chậm. It's too slow. It's because they don't understand the inner workings of the ego yet. Họ chậm như vậy tại vì họ chỉ biết cái liều thuốc mà không hiểu là cái bình nó ra sao. So what happens is like the analogy is like you know a recipe, how to do it. You just don't know why there's a problem. You understand? Thành quý vị nó khác biệt giữa nguyên thủy và đại thừa mình chỗ đó đó. Nguyên thủy là họ biết được cái liều thuốc thôi, mà họ không biết cái bình là sao, nó diễn biến ra sao. Đó. Đại thừa mình thấy được cái đó, đại thừa mình hiểu được cái bệnh, tại sao nó bệnh. Bên kia chỉ là they just have this vague idea on how to tame it, you know, two-faced. Tại bên nguyên thủy họ diệt bản ngã mà hai cái giai đoạn thứ nhất, xong giai đoạn thứ nhì họ bắt chẹt nó được, họ biết được như vậy. And that's why they lack precision. Nên bên nguyên thủy họ thiếu cái sự chính xác. In Mahayana, to destroy the ego, ngược lại bên đại thừa chúng ta muốn diệt cái bản ngã đó. Okay? You can be a lot faster. Tại mình hiểu được, thành ra mình đi rất là lẹ. A lot faster. Okay? Yes. How so, Master? How so? Because Between the Hinayana and the Mahayana. because their approach is too narrow. It's just like they have a one-lane freeway. Okay, thì tương tự giống như bên nguyên thủy họ có một cái đường đi là đường mòn. Okay, like a inner road where there are lots of lights and stop lights and stop signs and lights. Whereas Mahayana we have a 100-lane freeway. Bên giống cái đường làng ngược giống như còn đại thừa mà giống như đường xa lộ 100 cái đường khác nhau. That's the analogy. It's so much faster. We have infinite, actually. We have infinite because the way they do it is like a course, you know, approach. Whereas in Mahayana, we dissect each and every one of you.
Bên đại thừa chúng ta là nhìn mặt mỗi người mà chặt. Ok, nhỏ là chặt khác này, nhỏ kia chặt khác này, nhỏ là chặt khác này chặt khác này. See? Thích ngủ thì phải chặt cái chỗ khác. See, some people like to sleep, so you need to address it. Some people like to eat, người thích ăn, người thích ngủ, người thích mặc. Some people like to wear, some people like to wear makeup, người thích tô phấn, tô son. Okay, some people like to sell, người thích buôn bán. Yeah. So thành cái bản ngã nó hiện ra khác nhau. So your ego has certain strengths and weaknesses. That's why you need to be flexible. Thành mỗi người phải uyển chuyển, bóp chẹt nó. Okay. So remember, this is a destruction process. Cái này là một cái công trình là đi hủy diệt nó. So therefore you need, I repeat, the difference in Mahayana for your sake is that we spot your weakness, whereas Hinayana they can't. Cái khác biệt giữa là bên đại thừa chúng ta là thấy được cái nhược điểm của thằng bản ngã, nguyên thủy nó không thấy được. Thành ra nếu mình thấy cái nguyên thủy nó, mình thấy cái chỗ nhược của nó, mình đánh, mình giết nó dễ hơn. So if you can recognize their weakness, then you can destroy it a lot easier. Okay? Does it make sense? You know where to attack. You know which button to push. Yes. Master, in Hinayana, do they have a good knowing advisor or they do not? Yes, they do. But unfortunately, a good knowing advisor cannot recognize your ego's weakness. Cái bên nguyên thủy cũng có cái pháp thiền tri thức, nhưng là cái khổ là cái thiền tri thức bên nguyên thủy họ không thấy được cái nhược điểm của bản ngã, họ không thấy được. Their comprehension of how the ego function is a lot coarse. It's very, very vague. Okay? Does it help? Okay? So that's why you notice that you know, I notice, for example, that all of us expect people not to change. Thành ra cái người như phàm phu chúng ta cứ nghĩ là người ta không thay đổi. And yet the Buddha says here, they change like crazy. Đức Phật nói là because their mind is impermanent. Đức Phật ngược lại, Đức Phật nói quý vị đừng có điên đảo như vậy. Ai cũng thay đổi như là người thay áo vậy. Okay? That's the nature of human beings. Con người nó như vậy. Yes, sir. Is there a particular text which deals with the problems of the ego? No. It's only in general. For example, in the nature of the teaching is that the Buddha is so wise that he says, this is the ego structure. Okay? And once you understand it, okay, then each person may be different, but still falls within the structure of the ego. So is there a text that describes the structure of the ego? It's called the five skandhas. The five skandhas, the nature of the ego. Okay, so that's our roadmap to destroy it, is to destroy the five skandhas. Okay, thành nào nói chi tiết ông này khôn, ông hỏi vậy chứ có sách nào nói rõ ràng, nhưng không có sách vậy nói là cái đài lý thuyết là cái ngũ uẩn. Okay, to destroy the ego, you have to destroy the five skandhas. Muốn diệt cái bản ngã phải diệt cái ngũ uẩn, phá cái ngũ uẩn mới diệt bản ngã được. So that's why you want to understand. You see how the Hinayana people do it? They're slow because they don't get it. They are not as adept at that as we are. Okay? Cái bên nguyên thủy họ chậm hơn ta, họ không thấy được cái ngũ uẩn, họ không hiểu cách dùng của cái ngũ uẩn. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? And that's why there's no formula for destroy the ego. Bởi vậy không có một cái liều thuốc nào mà nói là quý vị phải dùng cái này là xong hết. It's about once you understand, you acquire the wisdom, then you say, then you recognize how to apply to each and every
individual. Thành một khi quý vị thấy được cái lý rồi, quý vị mới áp dụng cái sự cho mỗi người đang khác nhau. So once you understand the principles behind it, then you apply for each and every person. Okay? Hiểu được cái lý rồi mới áp dụng sự là mỗi người đó. Each person has slight variations. Okay? If you recognize this variation, you can destroy the ego a lot quicker. Okay? All right? Any other questions? So, going back to the point, you know, we make the mistake in thinking that people don't change. Thành cái sự mà sai lầm của người chúng ta đó, người phàm phu là nghĩ rằng cái người ta không thay đổi. People change constantly. Con người ta thay đổi liên tục. Okay? You have to expect people to change. Mình phải hiểu là người ta sẽ thay đổi. Okay? For the better or for the worse. Nhiều khi thay đổi tốt, nhiều khi thay đổi xấu. We don't know. Questions? Okay? Finally, number 4. That Dharma has no self, but the Dharma has no self. Cái nói là cái pháp nó vô ngã. What does it mean? The Dharma has no self. Pháp vô ngã nghĩa là sao? Meaning that everything changes by the seconds. Có nghĩa là bất cứ cái gì đó đang thay đổi, nó liên tục. Không phải cái tâm không, mà tất cả những cái gì trong thế gian này quý vị thấy nó đang thay đổi. Everything you see is changing constantly. Okay? And somehow in your mind you think this person is always pretty, nghĩ là handsome, nghĩ là một cái vị yêu một cái hình bóng của quá khứ người ta, chứ không phải yêu cái thực hiện tại của người ta. You're in love with your memory. You're not in love with the real person. Thành quý vị thương cái bóng, cái hình của trong ấn tượng của mình, phải thương người thật sự của mình. Alright, it's depressing. Nghe nói chuyện chán lắm. After you hear this, you understand this, you want to live the whole life. Khi mà thấy được rồi, quý vị ai cũng muốn xuất gia hết đó. And the proof is that you don't see it. That's why you insist on your wonderful life, your beautiful life. Quý vị không thấy được cái này, thành quý vị mới nhất định ở lại trong cái thế gian này để mà sung sướng. Okay? Any questions? And let's go upside down. Thầy nói cái danh từ mà Đức Phật dùng cái như, and it's very unflattering. Đức Phật dùng cái chữ rất là hơi sốc tai, là điên đảo. Quý vị khùng mà cứ nghĩ là mình thông minh. You are upside down and yet you're so sure of yourself. Okay? So what does it mean? How does it apply to next slide, 388. We should try to make some headway, otherwise we'll never finish this. Should be 2 of 2, not 1 of 2. Excuse me. Furthermore, the arhats and practic Buddhas have their own upside down. Bên người nguyên thủy, cái nhóm nguyên thủy đó nữa, những cái người thanh văn đó, người ta có cái sự điên đảo của họ. Okay, so we first, on the last slide, we talked about upside down of secular people, of ordinary people. Phần mình mới nói hồi nãy là cái sự điên đảo của người phàm phu. Giờ Đức Phật bàn tới cái điên đạo của cái người mà A-la-hán.
Now the Buddha explains about the upside down of the arhats. Okay? Number one, they are attached to impurity. Họ rất sợ cái bất tịnh. They're afraid of impurity. Okay? And they cannot see the pure Dharma body. Họ không thấy được cái tình, cái tình của cái pháp thân. What does it mean? Nghĩa là sao? Nghĩa là sao? Cô chị don't know. Thầy hỏi thì quý vị có trả lời được không? Ai trả lời thì thầy cho một hộp kẹo, Seas candies. If any one of you can answer this, I'll give you a sea candies box, regular size. What is the question? What does it mean? That the arhats are attached to impurity and they cannot see the pure Dharma body. See, Sarah is greeting. Yes, making faces. Yes. Anyone? Nghĩa là sao? Yes, sir. Okay, getting there. Nói là cái quan trọng giữa cái tình và bất tịnh. Anyone else? Elaborate a little bit more. Here's what happens. Of course, I don't expect you to understand it unless you're an arhat. Thầy hỏi thì là quý vị hỏi là chừng nào quý vị thầy check thử là người nào A-la-hán thì nói mới nói được cái này. If you're an arhat, you'll be able to see this. Sort of, okay? I'm talking about high level arhat. Cái này, cái A-la-hán mà trình độ cao mới thấy được cái này. The low level arhat, you still have a lot of work to do. The arhats, cái người thánh nhân đó, we're talking about a sage, okay? They see that everything is so yucky. Họ thấy là cái vị nó bầy nhầy quá đây. Look at you and say, oh my God, what's so great about you? Thấy cái vị thấy trời sao mà gớm quá. Gớm. See, now Kim Điền has a problem. Ông nhìn mình á, ông A-la-hán nhìn mình nó sao mày gớm quá. The arhat really looks at us and say, oh yuck, you are so. Ew. Ông nhìn mình, ông nói trời có gì mà hay ho đâu. Okay? Because of that, he says, I don't want you. Vì như vậy, ông xa lánh mình. He says, I don't want any, don't come near me, đừng có tới gần tôi, because, don't come near me. Đừng có tới gần tôi. Really, seriously. Don't come any closer, đừng có tới gần quá. Okay? I can start seeing your big pores. Thấy cái lỗ chân lông cái gì nó to quá. You see that? Now everyone's laughing. It's like a baby skin. You see, so nice that you look under the magnifier glass. It has a lot of big pores. Okay? Thành cái người A-la-hán, ta thấy mình bầy nhầy quá đi. Họ tởm, họ xa lánh mình. Okay? So because they see we are so yucky, they say, oh my God, stay away from me. I don't want to be anywhere near you. I don't want you. I don't want anything to do with you. Because of that, they can never see the Dharma body, the true Buddha nature. Vì vậy họ không thấy được cái Phật tánh của họ. Because your Buddha nature includes the yuckiness in him. Tại vì cái Phật tánh quý vị, nó có cái bẩn thỉu ở trong. See that? Yes, that's a very simple way to explain it to you. Otherwise, đó là cách rất giản dị để thầy giảng cho quý vị biết là thấy được tại sao ông A-la-hán bị kẹt đó. Ông thấy mình bầy nhầy quá, ông nói mày bầy nhầy quá, thôi gớm quá, không chơi. Mà cái Phật tánh mình nó có cái gớm ở trong, dễ sợ không? That's what the arhats never taught, that your Buddha nature has a yuckiness and the purity in there. Cái Phật tánh mình nó có thanh tịnh, nó có cái bầy nhầy ở trong, nó cùng một lúc luôn.
Dễ sợ không? Nếu quý vị nhìn một bên thôi á, là quý vị mất cái bên kia. If you look at one side, thì then you fail to see the flip side of it, of the coin. Then you have no wisdom. Quý vị không có trí huệ được. Does it help? You buy that? Okay, then you buy that. I can. You believe anything. Such is life. Are you saying they have one whopping discriminating mind then? Yeah, that's the truth to them. They see the truth. They see the truth as we are so yucky, and it's true. But it's only half of the equation. Cái khổ người A-la-hán bên nguyên thủy đó, họ có cái trí huệ, họ thấy được là cái bầy nhầy của mình, cái đó là cái sự thật của mình. Nhưng đều họ chưa thấy cái bên kia là cái đẹp của mình, cái thanh tịnh của mình. They fail to see the beautiful side of us that we can fall in love with. Mình vẫn thương nó được như thường. Mặc dù nó bầy nhầy bên này, bên kia nó vẫn đẹp như thường. Maybe yucky in this side, but you look at the other side, it's so attractive. Cool? That's how I explain it for you. Ngày giảng cho cái ví dụ cái nó rất là giản dị cho quý vị thấy. Okay? Actually, it's a lot more than this. Okay? And number two, they're attached to suffering and fail to see that there's stillness, extinction, bliss. Okay? They're attached to suffering. Có nghĩa là họ thấy là cuộc đời nó khổ quá. They say that life is so much suffering. So what's the point? Nếu họ thấy cuộc đời nó khổ quá, thì sống làm cái gì? What's the point in doing anything? Làm cái gì nó cũng khổ hết. Everything you do will be suffering. Bất cứ mình làm cái gì cũng là khổ hết. Okay? So they stop. And they stop. No, I just meditate. I don't want to do anything. Họ nói thôi tôi ngồi tôi thiền rồi, cái đó mới là thật. Còn bất cứ tôi làm cái gì nó chỉ là khổ cho tôi thôi. Nó chỉ là khổ cho người ta. Everything I do is suffering for me and suffering for him. So what's the point? It's the truth. Sự thật là như vậy. Cô Quảng Ngân không đồng ý. Cô Yin disagrees with me. Nhập niết bàn đó là không có về đâu hết. Tự do nghĩa là sao? Trên lý thuyết khi mình nhập niết bàn là kẹt cứng. Bởi vậy Phật giáo chúng ta thầy tin rằng không cho nhập niết bàn. Họ nghĩ là họ nhập nhưng họ không nhập được. Chặn lại không cho nó vào. Sức mấy mà cho nó vào được. Như con nít đó, nó đòi ăn kẹo. Mình cho nó ăn kẹo làm gì bây giờ? Nó cũng chịu thôi. Tại nó không dễ như vậy đâu. Họ không dễ như họ tưởng đâu. Đâu thầy nói thôi nha. Chứ còn đó ý kiến của thầy thôi. Thầy không có sách nào nói như vậy hết. She says, what happened to the arhats when he entered nirvana? My reply is that when you enter nirvana, you're stuck. And that's why the arhats are not, in my humble opinion, are not allowed to enter nirvana. Because we cannot allow them to hurt themselves like that. Không cho phép nó tự hại nó được. Just like children. We cannot allow them to hurt themselves. Okay? It's our responsibility. Con nít đó, nó con cái mình phải lo cho nó chứ. Đâu để thả lỏng nó được. Alright? Yes. So what happens to them, Master? What happens to them? What happens to them? Oh, they come back. Okay. Thành ra làm gì chuyện xảy ra là họ tiếp tục luân hồi tiếp.
Okay? Yes. She says she wants to know how to kill the ego. Cái bà này sát sanh. She is a killer. Cái đó là in order. The question, how do I kill the ego? And the answer, general answer is that it takes commitment. Cái đó phải cần có cái sự cam quyết mới giết nó được. Okay? Meaning that cam quyết chỗ nào? Ai biết? Anyone knows? What does it take to kill the ego? What kind of commitment? Cam quyết chỗ nào? No, don't need to become a Buddha to kill the ego. Không cần phải trở thành Phật mới là giết bản ngã được. No, you don't have to. Yes. What? Faith in good knowing advisor. Yeah. The company line. Tin tiện tri thức. You know, they say, you remember, does it sound familiar? Quý vị nghe quen thuộc không? Con tin tưởng thiền tri thức dễ sợ lắm. And guess what? Con là tin thầy dễ sợ lắm. I believe in you. Con tin tưởng thầy dễ sợ. Nói chưa xong nó đổi mặt rồi. Đồ gớm. This is why you're so disgusting. The Arhat says, when you go to your Arhat teacher and say, teacher, I believe in you. I believe in you. And the Arhat is so turned off by you. Oh my God, you're such a liar. But it's like, you, go away. Ai nói, gớm quá. Đi con. Yes, ma'am. That's right. You have to be prepared to die. You have to die in order to kill the ego. Muốn diệt bản ngã, phải sẵn sàng chết. You have to be willing to die. Sẵn sàng chết. That's the requirement. Sẵn sàng chết. See? Then you can. Nếu không sẵn sàng chết thì bỏ bản ngã không được. See? She's lying again. Thêm, cái người đang nói láo nữa. Remember what I said? The ego, as soon as it feels threatened, it flips. Remember? See? So in order for you to stop it from flipping, you have to kill it. That's the only way. You get it? Quý vị nghe rõ ràng không? Cái bản ngã nó sẵn sàng khi mà nó cảm thấy nó bị đe dọa, nó đổi mặt ngay lập tức. Thành muốn nó không đổi mặt được, nó phải giết nó thôi. That's the only way is to kill it. Okay? She giving up. Cái cô bỏ cuộc rồi. Okay. Cái cô ngồi trước. Thế A-la-hán như cục đất vậy. Nó đần quá mà nói nó không hiểu. So she says, from the Bodhisattva, since how does he or she perceive the Arhat? I said my blunt answer is that a Bodhisattva looks at an Arhat like a potato. It's so dense. You are so dense, and yet you think you know. Nó dốc đặc mà nó nghĩ nó hiểu. You think you know. You think you see suffering. You think you see impurity. Nó là ông nghĩ là ông biết, thấy cái bất tịnh, ông thấy được cái bất thường, ông thấy cái khổ. You ain't seen nothing yet. Chưa hiểu cái khổ là cái gì hết. Okay? And you're so stupid because nó dốc đặc tại sao? What is the nature of stupidity? Dấu đặt ở chỗ nào? You think you know it all and you don't want to hear. Cái vì dấu đặt tại vì nghĩ là mình biết mà không chịu nghe lời nữa. Đó cái tụi dấu đặt như vậy đó. Những cái đứa dạy không được. You cannot teach them anymore.
Trong cái đạo Phật mình đó, cái ngu si là cái khó nhất. Stupidity is the worst thing that could happen to you because you cannot be taught. Dạy nó không nghe nữa. Bởi vậy bên lâm thế phải đánh nó. So that's why in Lĩnh Chí we have to beat them up. You have to slap them, phải tát nó, phải đánh nó, phải giết nó, phải đá nó. Because they don't listen. Tại nói nó không nghe, phải đánh nó. That's the genius of the Lĩnh Chí. Thành bên lâm tế họ có cái trí hệ nó hay lắm. Họ phải hành hạ, phải đánh đập nó, phải mắng chửi nó. So they badmouth you, they insult you, they beat you up, they abuse you. Okay? Tại nó không chịu nghe. All right? Any other question? Ai thắc mắc gì khác? Yes, the one in the back. Ừ. The question he has is the arhats, when he certified arhatship, he can enter nirvana and enjoy nirvana's bliss. Người nói, bác này bác hỏi là cái người A-la-hán, ông đọc sách nhiều nên ông biết những cái chuyện này. Khi mà họ đắc A-la-hán quả rồi đấy, thì họ nhập được niết bàn để hưởng được cái niết bàn lạc. Nó sướng dễ sợ. The nirvana bliss is much better anything you ever experienced. Cái niết bàn lạc nó tuyệt vời hơn bất cứ cái gì quý vị hưởng được bây giờ. You know, much better than taco. You know, nó còn sướng hơn là taco nữa. Okay, much better than your wife's love, còn sướng hơn là cái tình yêu của vợ quý vị nữa. Okay. Ông này thì nói sao sốc tôi tai tôi quá. Vợ thì được chứ còn cái taco là không được đó nha. I apologize. The truth always is hard to hear. Sự thật bây giờ nó hơi choáng tai hết đó. Okay. And so the nirvana bliss is incredible. Cái niết bàn lạc nó không thể tưởng tượng được, thưa quý vị. Quý vị mà tới sau khi mà quý vị sẵn sàng hy sinh cái bản ngã mình, sẵn sàng chết á, thì thấy được cái niết bàn lạc á, thì mới thấy chết là đúng. Because after you are willing to kill your ego, to die, okay, to get there, you say, wow, it's worth it. Nói đáng tiền. So far, so good? See, you cannot assume they're stupid. If the arhats get up there and they're willing to die, it's because it's worth it. Quý vị biết không? Đừng nghĩ là mấy ông đó là khờ. Ông sẵn sàng chết là tại vì ông biết chết như vậy nó có cái lời nó lớn hơn là sống. Because you get so much more out of death, of dying, than to live like this. Okay? So you have this bliss here that's incredible. So his question is here. He says, if he even experienced that bliss and he's taught to continue to practice, will he be able to continue? Thì câu hỏi của bác thì bác hỏi rằng là nếu như họ thấy được cái niết bàn lạc rồi, thì nếu họ được dạy rằng nếu nên tiếp tục tu, thì họ có tu được hay là không? Okay. The answer is yes. Được. Okay. How? Tại sao như vậy? Yes. Là sao? Không phải. Not quite. He remembered, but not quite that. Okay. Why? Why is it possible?
Because he puts an end to all suffering. If you continue, it's more suffering. Quý vị phải hiểu như vậy, cái khó khăn như vậy. Khi mà Ngài nhập niết, thấy cái niết bàn rồi họ sướng quá, Ngài nói sướng quá. Mà bây giờ mình nói tiếp tục á, thì thấy cái khổ. Tại sao mình chọn lấy cái sướng mà bỏ bỏ cái sướng mà lấy cái khổ làm cái gì? Rước cái khổ vào thân làm cái gì? Why would he do it? Tại sao làm vậy? Why? Because. Tại vì. Because. Why? Anyone? Faith. No, not quite that. It's faith in the Buddha's teaching. Tin ở lời Phật dạy. Because the Buddha says, if you are willing to follow this path, you will be able to end your suffering. Tại Đức Phật nói trước rồi, các con mà theo lời Như Lai dạy làm sẽ hết khổ. He saw that to be true. Thấy rõ ràng đó là sự thật. That's why the Buddha says, but don't stop, continue. Thành Đức Phật lúc đó, nếu Đức Phật hiện ra mà nói là bây giờ con phải tiếp tục, đừng có ngừng lại đó, thì họ sẽ tin. Tại họ nói là Như Lai nói là lời đúng, lời chân thật, mình có thể tin được. That's what happens. Then if the Buddha comes and tells him, only the Buddha can tell him, he says, then he says, what the Buddha taught me so far is accurate, therefore I have faith in him, I should continue. That's the real reason. Cái lý do chừng đó thôi, nó rất giản dị như vậy đó. Cái vì tin vào cái ông thầy của mình. You have faith in his teacher. His teacher is the Buddha. The best person to have faith in. Người mà tin nhất, mình có thể tin tưởng nhất là Đức Phật đương nhiên rồi. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Thì Phật Thích Ca niết bàn Thế Tha nó khác cái niết bàn của A La Hán. He says if the Buddha becomes enter his nirvana, does he become a teacher there? I said no. The Buddha's nirvana is not the same as the Arhat's nirvana. So it's not something that I know and therefore I can't talk about. I know it's not the same. Cái niết bàn của Đức Phật thầy không biết được. Thầy không nói được. Okay. Cái đó quý vị phải thành Phật mới biết được cái nó là cái gì. You have to be a Buddha. You can tell I'm no Buddha. I still love tacos. Quý vị rõ ràng thầy không phải là Phật, tại vì thầy vẫn còn ham ăn taco như thường. Now, maybe you don't know what you're talking about. Okay, I know that. You know Buddha either. Okay. So yes, it's possible. The answer is possible. It's a lot more involved. There are two more questions. The girl in the back. Once you kill the ego, is there any chance that the ego will come back? The question is, once you kill the ego, does it ever come resuscitate like Jesus? Cái câu hỏi là một khi mà mình giết bạn ngã nó rồi, nó có thể phục sinh lại giống như Chúa Giêsu là không? The answer is, I don't know. Thầy không biết. I don't know. I don't know. Yes, Tony. What's the difference between Pratyeka Buddha and Arhat? Cái khác biệt giữa A La Hán và Bích Chi Phật là sao? The Pratyeka Buddha has a higher wisdom than the Arhat, but still, although it's still albeit it's still limited. Bích Chi Phật thì trí huệ cao hơn A La Hán một tí, nhưng đều vẫn còn rất là vẫn là thuộc loại củ khoai. It still belongs to potatoes. It's a bigger potato, that's all. Cái củ khoai nó to hơn một tí thôi. Ok, cô con Ngân. Tại vì A La Hán mà đừng có ngừng lại thì sẽ tu Bồ Tát đạo, mới thành Bồ Tát được. Ok,
nó mới giác ngộ được. Người A La Hán là cái quả vị nó nhỏ thôi, quý vị phải tới cái A La Hán rồi mới được dạy cái Bồ Tát đạo. Bây giờ mà dạy cái Bồ Tát đạo bây giờ quý vị không hiểu được, làm không được. Lúc đó A La Hán mới làm được, mới có sức làm. Okay. Tại lúc đó là quý vị ông không còn sợ chết nữa. Quý vị sợ chết thì dạy quý vị không được. So she says, what is the difference between how does the arhat become a bodhisattva? I said because after you become an arhat, you will no longer fear death. That's when you can be taught how to practice the bodhisattva path. Okay? As long as you fear death, it's not possible. You cannot learn. Cái gì mà còn sợ chết á, cái gì mà chưa tới trình độ A La Hán á, còn bản ngã đó, dạy không được, dạy vô ích. It's a waste of time to teach you. Okay? Nó có từng cái giai đoạn, the phases where you need to have qualification, you need to be qualified. For example, you need to get to bachelor's degree before you can learn the master's materials. Giống như cái việc phải học tới cử nhân cái đã mới có thể học được thạc sĩ, xong mới học được tiến sĩ được. Nó tương tự như vậy đó, phải đủ sức mới học được. Okay? You need to be qualified. You need to be trained first. All right? Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Yes. Có sách nói là khi Phật nhập niết bàn thì when Buddha entered Nirvana, he said there is like the light went out, the fire went out. Not true. Not true. Not true. The question, she says that when the Buddha entered Nirvana, he just like a light that went out. Cái cô nói là cái Đức Phật mà nhập niết bàn giống như cái đèn nó bị tắt. Thầy nói nó không đúng. It's incorrect. When the Buddha, let me explain to you, nói cho quý vị nghe. Okay? The Buddha entering Nirvana, okay, is the light going out in your mind only. Đức Phật mà nhập niết bàn là giống như Ngài Tiên Hóa mà nhập niết bàn giống như cái lửa nó tắt trong cái óc của cô Quảng Ngân thôi. Hiểu ngay lập tức. Nói là hiểu ngay lập tức. See? Only because tại vì cô Quảng Ngân cô thấy không được nữa. Thì cô nghĩ là Phật nhập niết bàn. It's because you cannot see him anymore in your mind. That's why you think it's extinct. But actually, to the bodhisattvas, he's still there. Đối với Bồ Tát, Phật vẫn còn ở đó. Okay? Thành dạng như đệ tử Ngài Tiên Hóa nghĩ là Ngài đã nhập niết bàn, thì ra Ngài vẫn còn trơ ở đó, vẫn ngồi một đống ở đằng Vạn Vật Thành. So, for example, Master Shiva, a disciple, says, my master entered Nirvana and I need to build stupas and statues of him. Okay? Tôi nói là ông Ngài Tiên Hóa, Ngài nhập niết bàn thì tôi phải mở tháp cho ông, rồi tôi phải đúc tượng cho ông. Mà ông ngồi trơ Vạn Vật Thành mà nó không thấy rồi. He's still right there, no one sees him. They can't see him, that's all. Okay? So depend on who you are. For lay people, for the people who lack blessings and lack wisdom, những cái người mà thiếu trí huệ, những cái người thiếu phước đó, sẽ nghĩ là Phật đã chết rồi. Những người có phước không nghĩ là Phật chết. The people who are blessed, who have blessings, who lack blessings and wisdom, they think the Buddha's light is extinct. Actually, it's not to those who have blessings. All right? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác nữa không? And number 3, cái phần thứ cái điên đạo của người A La Hán. So the third upside down of the Arhat. He's attached to selflessness. Cái người A La Hán á, khi thấy được cái vô ngã rồi đó, and they vô ngã rồi thì họ không thấy được cái tự tại, cái tự chủ. They fail to see the self mastery. Okay? What does it mean? Nghĩa là sao?
Nghĩa là sao? What does it mean? Cái vô ngã nghĩa là sao? Mà tự tại nghĩa là sao? What does it mean selflessness and versus the self-mastery? Cái vô ngã với tự tại nó khác nhau chỗ nào?聽得懂嗎？入經第三，羅漢，羅漢是執着無我，執着無我，對，可是他不懂是他不懂是自在是怎麼樣。Anyone? Nghĩa là sao? Yes, sir. Maybe the arhats, they just get rid of the self, but the bodhisattvas are able to master it, kind of like as a tool to go back and help living beings. Not quite. Anyone? Yes. Cái tự tại, cái vô ngã là cái bên trong chúng ta thấy như là nó không còn cái ngã, nhưng mà giới bên ngoài thì chúng ta thấy như đối với tất cả các pháp từ như hết là chúng ta cảm thấy tự tại, đối với lại tự tại. Bên trong thì mình thấy được vô ngã. Close. Okay. Gần đúng. Anyone else? Here's what it means. Nghĩa là sao? Okay. The arhats attaches to no self. Cái người A-la-hán không có vô ngã. It means, what does it mean? Nghĩa là sao? If you're sitting there and your legs are in pain, chẳng khi ngồi đó mà hàng chân nó đau. The arhats can flip and says, there's no self who's hurting. Người A-la-hán á, ngồi chân đau gì? Người A-la-hán nói, ủa, đâu có ai đau đâu. Đâu có ngã đâu mà đau. There's no ego, there's no self who's suffering. Là cái đau nó biến mất. The pain disappears. Have you tried that? Có ai làm thử chưa? It works every single time. Mỗi lần làm y chắc như vậy. Now I share with you this. I hope you be generous with your donations later. Thì hy vọng quý vị rất cúng dường rộng rãi hơn một tí. Okay, sau khi nghe những cái bài bí mật này. Okay, because that's one way to conquer the leg pains, the discomfort. Đây là một cái phương pháp để quý vị trì cái đau của mình. Okay. 听得懂吗？罗汉每次是有腿痛，他就是没有我，没有这个自我，谁是在有痛？那时候痛就没有了，马上就没有了。Bảo nó thiệt hả? Thầy kể cái thiệt hả? Does it look like a person would lie to you? Yes. How come the first stage arhat and fourth stage arhat that we met in? It's a world of difference. The first stage arhat is an idiot. It's even like that first stage arhat we're talking about is a total idiot. How about the fourth in Kamina? Okay? Yeah, it's a bigger idiot. How come he's arhat and he doesn't follow us? It's too painful. Yeah, because that's exactly what we're talking about. Attachment, selflessness. Okay? Yeah. Because arhats, just like Americans, they're just different levels. Người A-la-hán, người hỏi tại sao người cái trình độ nó khác nhau. Có người ra hàng như trình độ nó cao thì nó thấy nhiều hơn, trình độ thấp thì nó giống như những bần của nông vậy. Arhats is a huge range. Cái tứ của A-la-hán nó có một cái trình độ khác nhau nhiều lắm. Just like we are Americans. But look, okay, giống người Mỹ, công dân Mỹ đó, you know, you have
Mr. President, có tổng thống. Then you have, I mean, you understand? They're different levels. Nó có trình độ nó khác nhau. A whole range, spectrum of levels. Trình độ nó khác nhau nhiều lắm. That's a similarity. Nó giống như tương tự như vậy đó. Tôi nói tứ quả La Hán thì nó có nhiều cái trình độ khác nhau. There's so many levels. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Không, cái cảnh giới, không phải danh từ đó, cái cảnh giới thiệt á. Cái niết bàn là cái cảnh giới của người A La Hán. Chừng nào tới đó là biết, đừng có nói tầm bậy. She asking about nirvana state. I said, yeah. I said, what's the difference between that? You're entering and a person who is alive, and I said, don't talk nonsense. When you get there, you know what we're talking about. Tới đó là biết, đừng nói tầm bậy, vô ích. Okay? We teach you, I share you the information to encourage you to get there. You don't have the whole picture. Thầy nói cái vị cho vui vậy thôi, để mà nổi cái lòng tham, để muốn tới đó. Tại tới đó tuyệt vời. I assure you, if you get there, you look back and say, wow, this is all worth it. Tại tới đó, nó không phải là dễ. Nhưng tới đó thấy rõ ràng, nó xứng đáng vậy. It's well worth it. Okay? Nhưng đều thành có nhiều cái mà quý vị không biết đâu. It's just all a lot of talk. You have to be there. Giống như ăn vậy. Phải ăn mới biết là nó ngon chừng nào. Không ăn không thể nào diễn tả được. It's just like eating tacos. Unless you eat it, you cannot be described. Okay? Không cách nào được hết. Okay? All right. Anything else? Có thắc mắc gì khác không? So what happened is that the arhats, they realize there's no self. Cái người A La Hán á, nó không có bản ngã. Thành ra, and what it means they're attached to selflessness, to no self. Cái ý nghĩa của là mình chấp trước về bản ngã nghĩa là sao? Vô ngã nghĩa là sao? Because he says nothing has a self. Không có cái gì có ngã trong hết á. Everything is empty. Tất cả đều là không hết. Everything. You're empty, I'm empty, he's empty, this is empty, all those YouTube people are empty. He's very attached to that. Họ thấy được cái đó. Ngài A-la-hán thấy được cái vô ngã, thấy cái không. He's attached to nothing, không chấp cái gì hết. It's a very nice state to have. Cảnh giới rất là đặc biệt thưa quý vị. He's attached to that knowledge. That's why he's not aware of. Cái mà ông kẹt á, ông không biết được á, là ông kẹt vào cái biết đó. Ông nói là chấp vào cái đó. Ông nói cô là không, ông này là không, cái này là không, chùa là không, tiền là không. You know, they say everything, you know, everything is empty. You empty, taco is empty. So what's the point of eating taco? What are you, nuts? See? I rest my case. Quý vị thấy không? Chân ở tụng mà. Hả? 他的真实是有智慧啊，什么都是假的，都是空的，所以没有什么执着，一点执着也没有了。不是，这个智慧是什么都是可以放下的，可以看破了，所以没有什么执着，真的是自由啊。OK， 可是还不是自在，还是能够自在，为什么？Thì người ta không chấp, they're not attached to anything at all. Họ không chấp cái gì hết á. Thì tại sao nó không thiếu cái tự tại? What does it mean that they're not attached to anything and therefore they lack the self mastery? Yes. If there's no self, then
This is very subtle. This is why I don't expect you to get it. And I need to explain it to you. Maybe that will get to the ears of the arhats in the future. Cái này cái vị không thể hiểu được. Thầy mới nói cái này giảng cái vị nghe. Để nhiều khi ngày nào đó mấy ông A-la với chư Phật nó nghe mà nó cười ngất rồi xong rồi nó nhiều khi nó có lý rồi nha. And the first reaction, yeah, this guy's an idiot. What does he know what he's talking about? And eventually you will sink in. Okay, here's the problem. Yes, sir. What's the problem? Well, the self-mastery here is referred partially to deportment. No. Tự tại, không tại. No, it's not that. Okay? Yeah. Here's what happened. He's so adamant about it's all empty. Cái ông A-la-hán nó phiền dễ sợ lắm. Ông ấy nhất quyết là cái gì nó cũng không hết rồi. He says, everything is empty. Don't you know? Everything is empty. Tất cả nó đều không hết á. Okay? What does it mean? Nghĩa là sao? Nghĩa là ông không thể nào chấp nhận được cái không có không được. Therefore, he cannot accept the fact it's not empty. He cannot accept the fact that people don't see it's empty. Họ không chấp nhận được rằng là cái người mình thấy không được nhưng đều vợ mình không thấy không thì sao bây giờ? Huh? I ask you see it's empty, but your wife doesn't see it's empty. You have a problem, don't you? Quý vị thấy không? Mình thấy nó không, thì con mình không thấy nó không. Mình bỏ ngơ được. Can you ignore it? And the Arhat says, yes, I can ignore it. I can't. I cannot accept it. That's lack of self-mastery. Cái này mình không chấp nhận được là người ta là không thấy được cái không như mình, thế mới thiếu tự tại. Chịu không nổi. You can't stand it. You can't stand the fact that you cannot comprehend emptiness the way he does. He hates it. He says, I don't want to talk to you. You want to divorce? I'm going to divorce my wife. I'm going to renounce my parents. Mình bỏ cha, bỏ mẹ, bỏ vợ, bỏ con hết. Okay? Because he lacks self-mastery. Thiếu cái tự tại. He cannot accept the fact that his wife doesn't get it. Nó không thể nào chấp nhận được là vợ mình nó hiểu không được. Con mình nó vẫn kẹt như thường. He cannot accept the fact my son can't get it. Yes. Before they became an arhat, they weren't empty, but now that they're empty, why are they stuck on it? That's the nature of their ignorance. Okay? There's still that part of ignorance they need to work on. Yes. 他执着空，那么空中也有中也空，那个执空，他就不能够自在，什么都空的，什么都假的，那就到那个瓶颈的时候，他怎么解决，怎么能够跳出去的自在？对。Let me explain to her. Try to explain this. I don't know how to say this in Chinese because it's too complicated for me. It's just like this. Okay. He sees everything as meaningless, as empty. Everything is false. Okay. Như cái vị thầy giảng cái này, biết cái vị hiểu được không? Ông có trí huệ để ông thấy tất cả đều không hết rồi. Okay. And yet the wife insists on a new pair of washer and dryers. Mà vợ mình nó đòi cái chiếc xe Hoa Kỳ. He says, I can't take this. You are so stupid. I cannot stand. Mà ông khó chịu quá, ông nói thôi. So right there, he's actually limiting himself. He's not at ease with the fact that his wife is not like he is. You see that? Cái vị thấy không? Người ta khác mình, người ta không có hiểu được như mình. Ông khó chịu, mới gọi là thiếu tự tại. He's still afflicted by that. Thấy không? Không chấp nhận được người ta thua, người ta không hiểu được như mình. Ông chấp nhận cái đó không được. He cannot understand. Why is that you don't get it?
Cái đó là cái loại chấp trước nó rất là vi tế. No, I'm dissecting for you something so minute, so subtle that he doesn't even see. Cái này là ta nói về một cái chấp trước rất là vi tế. It's not the same as your attachments. Okay? Your attachment is much coarser. Cái chấp trước của mình đó, nó thô hơn nhiều. Mình tham ăn này. You see, we want food. You want tacos. Tham ăn taco. We want to sleep. Mình muốn ngủ này. We want money. Mình tham tiền. Yes? And we want love. Mình muốn tình thương. Yes? You see that? And those are considered coarse. Cái đó là những cái là chấp trước nó thô. Còn người A-la-hán á, cái chấp trước họ là nói tại sao quý vị bày nhầy như vậy? Mà rất là vi tế, họ nói là quý vị bày nhầy quá. Ở gần quý vị nó khó, nó vô ý nghĩa. So when they see us as so yucky, that to spend time with us is a waste of time for them. You understand it? Very deep down they say, I'm wasting my time with you. That's why they're not comfortable being with you. It's so subtle right there. Quý vị thấy cái sự vi tế người ta không? Người ta thấy mình, người ta có trí huệ, người ta thấy mình sao mình đần quá. Nói mình không hiểu nữa. Thành mình nói chuyện, họ tiếp tục nói chuyện, mình họ phí thời giờ của họ. Can you see that, Shana? That some Bosa guy says, you know, it doesn't matter anyway. So why do I bother spending time with you? Why do I bother crossing my legs? It's meaningless. Right? He's not comfortable with it. It's a lack of self-mastery. It's very subtle. He can't even see that. Cái chấp trước là nó vi tế quá thành ông không thấy được. The problem with this attachment is so subtle, so minute. He can't see it himself. He can't see it. Yes. Is it kind of form of arrogance that they don't want to, it's not too good for you, you're so No. It's just not arrogance at all. He's no self, no arrogance at all. He just says it's meaningless. See, to him, it doesn't make sense. Nó vô lý đối với họ. Họ không muốn làm những cái chuyện như vậy. So the wife says, I want a new car, như vợ mình đòi chiếc xe mới. And I say, okay. Ông A-la-hán nói, cũng được. And then the wife said, really? Can I have a BMW? Vợ đòi thêm. Yeah, it's okay. Okay. Ông cứ buông thả hết tất cả. Okay. Tại vì ông khó chịu, ông không muốn đụng chạm với mình. He doesn't want to deal with us. That's a very, very subtle attachment. Nó rất là vi tế. He can't see it. He says, what you're asking for is nonsense anyway. What do I care? Okay? You want more children? Okay, I make more children for you. Okay? Questions? Sure. Okay. Okay. Number 4, attachment to impermanence and not seeing the permanent Buddha nature. He's attached to he's attached to impermanence. He says, everything is changing. Ông nói là tất cả nó đang đổi. Okay? Everything changes.
Nothing remains the same. Tất cả nó đang thay đổi. Không có gì mà nó thật sự hết đó. Okay? And because of that, he cannot see the Buddha nature. Bởi vì vậy, ông chấp vào cái sự thật là mỗi sự nó đổi. It is true. We are changing. Okay? Ai cũng đang thay đổi. Every single thing is evolving and changing. Tất cả mọi sự nó đang thay đổi. It's true. We are aging. Càng ngày mình da nó càng nhăn lên. You know, we have more wrinkles here, fewer hair. Tóc nó rụng, da nó nhăn. So he sees that. So he said, wow, everything's so impermanent. Okay? Everything. Tất cả mọi sự đều là bất thường hết, vô thường hết. Everything. He sees it. Ông thấy được cái đó. That's why he said, doesn't matter. Không nhầm nhất vậy. Okay. And that's why he fails to see the Buddha nature, which is permanent. Tại vì ông chấp được cái thấy. That's his first glimpse into the changing nature of things. Lần đầu tiên ông thấy được cái sự thật của cái vạn vật nó đang thay đổi. Ông thấy được cái đó. Mà ông không chịu tu tiếp để thấy được cái Phật tính nó không bao giờ nó thay đổi. Because of his first vision, first glimpse, he thinks he understands everything. He doesn't realize if he continues, he will see a much bigger picture. Tại vì cái vô thường đó chỉ là một cái góc thôi. Here's what happens. The impermanent he sees only this much. Cái vô thường ông thấy gì trong cái phạm vi này thôi. This is the boundary of his impermanent. Ông quan sát thấy như vậy thôi này. See, that's all he sees. He cannot see anything else. Ông thấy được như vậy thôi này. That's the analogy. You see this? The Buddha nature is behind me as well. Quý vị thấy cái tương tự chứ? Là cái mà vô thường ông A La Hán thấy là giống như nhìn qua cái giếng vậy. Con cóc nó nhìn đáy giếng nó thấy được cái vòm trời chừng nữa thôi. Không biết rằng cái vòm trời nó lớn hơn nhiều. Việt Nam có cái tương tự rất là hay. Con cóc ngồi đáy giếng nghĩ là mình thấy được cái vòm trời nó to chừng đó đó. So the Vietnamese has a saying like there is a frog at the bottom of the well. He looked at the sky and described to his neighbor and said, you know, the sky is this big. Okay, that's the analogy. This is his impermanence that he can see. Ông thấy được cái vô ngã chừng này thôi, bất thường, vô thường chừng này thôi. Ông thấy được cái vòm trời nó to, rộng bao la. He fails to see the entire sky that is vast and boundless. That's the Buddha nature. Okay, does it help? I try to explain the Dharma to you in a way that you can understand, not just these abstract concepts. Thầy nói cái này giảng cái Phật pháp cho quý vị nghe là dùng những danh từ mà thông dụng để quý vị hiểu cái dụng của cái pháp, chứ không phải là nghe những cái danh từ để chỉ học cái danh từ thôi, chả có ý nghĩa gì hết. Okay. Okay. So once you have understand this, it will help you. Will convince you that cultivation is really beneficial, is a real thing, is a real thing. Tại sao giảng như vậy? Thầy Bất Chước Ngài Tiến Hóa giảng cái vị cho vị hiểu được cái pháp là để cái vị thấy cái pháp nó thiệt sự là nó có lợi cho mình lắm. Mình học pháp có lợi cho mình trong mỗi ngày của mình, cuộc sống mỗi ngày của mình. It's very useful for you to understand the Dharma because it has practical application in our daily lives. It helps make life more tolerable. Khi vị thấy hiểu biết ngày hôm nay á, mặc dù nó hơi khó hiểu nhưng đều giúp quý vị nới rộng cái tâm mình ra. Okay? We need to expand the boundaries in your mind. Cái tâm quý vị phải ngày phải nới rộng ra mới thành Phật được. That's how you become Buddhas. That's how you become Arhats. Thì quý vị mới có thể thành Phật được, mới có thể thành A-la-hán được. All right? Questions? I'm sorry? Oh, stillness extinction bliss is the bliss of the Buddha.
His bliss of Buddha is far better than his bliss. Cái câu hỏi là cái phần thứ hai đó là họ chấp vào cái khổ mà không thấy được cái stillness in English, hả? Cái gì? Tịch diệt lạc, đúng rồi. Yeah, still extinguished. Có nghĩa là không thấy được cái sung sướng của cái niết bàn của Phật. Niết bàn của Phật sướng hơn niết bàn A La Hán nhiều, far better. The Buddha's nirvana compared to the Arhat's nirvana is no comparison, none whatsoever. If you see an analogy of his bliss is this much, thì giống như cái tương tự như vậy là quý vị cái lạc của ngài A La Hán chừng này thôi này, mà cái lạc của Phật nó to, cái vòm trời. Whereas the bliss of the Buddha is the entire universe compared to this much he can experience. Okay? So why would you want to limit yourself? Thành biết như vậy, là tại sao quý vị tự hạn chế làm cái gì? All right, does it help? All right, we stop here and transfer the merit and virtue for that lady there. Mình ngừng lại đây, mình hồi hướng công đức để giúp các bà cụ bà đi vãng sanh. 389.